Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều có cuộc sống tuyệt vời sau khi ly hôn, nhưng tình yêu dành cho con cái vẫn không thay đổi. Khi cuộc hôn nhân kết thúc, trách nhiệm của cha mẹ không bao giờ mất đi. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ngầm bảo vệ sự trưởng thành của con cái và mỗi người đều có cuộc sống tuyệt vời sau khi ly hôn. Hình ảnh họ đứng cạnh nhau trong bệnh viện tượng trưng cho sự chia ly lịch sự nhất, tình yêu sẽ chuyển giao, nhưng tình cảm gia đình sẽ luôn hiện hữu. Gần đây tôi thấy một bản tin nói rằng Phùng Thiệu Phong đã đưa con trai đến bệnh viện để điều trị và Triệu Lệ Dĩnh cũng đi cùng. Cảnh tượng đó vừa buồn vừa ấm lòng. Đã nhiều năm trôi qua kể từ khi ly hôn, nhưng cả hai vẫn cùng quan điểm trong việc nuôi dạy con cái. Nhìn cách họ làm việc cùng nhau, tôi thực sự cảm thấy rằng việc họ ly hôn không có nghĩa là họ không thể cùng nhau làm việc vì con cái và vẫn có thể là bạn bè và cha mẹ. Mối quan hệ như vậy khá hiếm trong xã hội ngày nay. Nhiều cặp đôi đã ly hôn có thể thấy khó khăn ngay cả khi gặp nhau, họ đổ lỗi cho nhau và tham gia vào cuộc chiến tranh lạnh. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong thì khác. Mặc dù họ có cuộc sống và quỹ đạo khác nhau, họ vẫn có chung trách nhiệm khi chăm sóc con cái. Việc ly hôn không biến mối quan hệ của họ thành hận thù mà ngược lại khiến hai người dành nhiều tâm sức hơn cho con cái, điều này thực sự đáng ngưỡng mộ. Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh gần đây đang diễn ra rất suôn sẻ. Sau khi ly hôn, sự nghiệp của cô không những không bị ảnh hưởng mà còn ngày càng tốt hơn. Ví dụ, Gió thổi giữa hè và Hạnh phúc muôn nhài của bà, cả hai bộ phim này đều có rating và danh tiếng tốt, và đã giành được nhiều giải thưởng. Có thể nói rằng ly hôn dường như là một điểm khởi đầu mới đối với cô ấy. Cô là con trai mình mà còn có thể đền đáp cho xã hội bằng những nỗ lực bền bỉ của mình. Cô ấy thực sự là một hình mẫu đáng để học tập. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong trở nên kín tiếng hơn nhiều sau khi ly hôn. Không còn nghi vấn hào quang của Triệu Lệ Dĩnh, hiện tại anh chủ yếu tập trung vào gia đình và dành nhiều thời gian hơn cho các con. Anh ấy có thể không hào nhoáng như Triệu Lệ Dĩnh, nhưng anh ấy cũng sống tự do theo cách riêng của mình. Gần đây anh đã được chụp ảnh đang tiếp xúc thân mật với một phụ nữ trẻ. Đây có thể là một khởi đầu mới trong đời sống tình cảm của anh. Có lẽ anh ta đang chờ đợi một số phận tốt đẹp hơn. Tóm lại, cuộc đời anh đã sang một chương mới. Ly hôn không có nghĩa là chấm dứt một gia đình, mà là thay đổi tình yêu. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có sự hiểu ngầm trong cuộc đua tiếp sức nuôi dạy con cái. Xe bảo mẫu được kết nối liền mạch, sử dụng sự bảo vệ kép để lấp đầy cảm giác an toàn của đứa trẻ. Họ chứng minh rằng cha mẹ ly thân cũng có thể dệt nên một tuổi thơ trọn vẹn, họ không bao giờ vắng mặt vào những ngày quan trọng và nhóm nuôi dạy con cái đồng bộ mọi chi tiết. Để tương lớn lên vui vẻ trong bối cảnh bát đĩa vỡ và được lắp ráp lại. Ngày hôm đó Phùng Thiệu Phong mặc đồ đen, xuất hiện tại một bệnh viện nhi ở Thượng Hải, trông giống như một ninja. Tuy nhiên, ninja này khá hiền lành. Anh ta ngồi xổm xuống và dỗ dành đứa bé. Cậu bé đó không ai khác chính là con trai của anh và Triệu Lệ Dĩnh, Tưởng Tường, năm nay đã 5 tuổi. Khuôn mặt anh ta bị che bởi một chiếc mặt nạ, nhưng cách anh ta bảo vệ đầu đứa bé và cách anh ta thì thầm nhẹ nhàng cho thấy anh ta là một nô lệ con gái, không, nô lệ con trai điển hình. Ngày hôm đó đăng ký thi, suốt thời gian đó anh đều ôm nó trong lòng. Nếu bạn không biết anh ấy, bạn sẽ nghĩ rằng anh ấy đang cầm một chiếc bình cổ dễ vỡ. Khi đứa trẻ sợ bị lấy máu, anh ta lấy ra một món đồ chơi để an ủi đứa trẻ. Trong lúc chờ bác sĩ, anh ngồi xổm và trò chuyện với đứa trẻ. Anh ấy thật kiên nhẫn. Điều kỳ diệu hơn nữa là sau khi gặp bác sĩ, Phùng Thiệu Phong lái xe đi, một chiếc xe bảo mẫu lập tức xuất hiện như ma thuật và chở Dư Tương Hương đi. Chiếc xe đưa đón này là do Triệu Lệ Dĩnh sắp xếp. Wow, sự hợp tác này thật hoàn hảo. Khi cư dân mạng nhìn thấy, họ đều nói, đây chính là cách đúng đắn dành cho các cặp đôi đã ly hôn.
Tình yêu dành cho đứa trẻ không hề giảm đi. Và trò chơi mang lại cảm giác giống như một cuộc chạy tiếp sức. Nói về hai người này, họ đã chia, nhưng sự chăm sóc mà họ dành cho con cái thực sự rất hoàn hảo. Tôi không bao giờ bỏ lỡ những ngày quan trọng như đại hội thể thao, sinh nhật, vân vân. Người ta nói rằng họ cũng đã thành lập một nhóm phụ huynh và mọi vấn đề liên quan đến trẻ em. Từ trường học đến thuốc men, đều được thảo luận trong nhóm và họ nghiêm túc hơn về vấn đề này so với một số cặp đôi vẫn đang bên nhau. Các chuyên gia cho rằng sự hợp tác ổn định này rất tốt cho trẻ em. Khi cha mẹ ly hôn, điều mà trẻ em sợ nhất không phải là gia đình mất đi một người, mà là chúng cảm thấy cha mẹ không còn yêu thương mình nữa. Nhờ hành động của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, bảo bối không những không cảm thấy bị bỏ rơi mà ngược lại còn cảm thấy được yêu thương gấp bội, tràn đầy cảm giác an toàn. Hãy nghĩ đến những cặp đôi nổi tiếng khác đang ly hôn. Những cảnh này giống như cảnh tranh giành con một vở kịch lớn. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại âm thầm chăm sóc con mình. Các tay săn ảnh không thể lấy được bất kỳ cảnh quay bùng nổ nào từ họ và chỉ có thể ghi lại cảnh họ trao đứa trẻ một cách hòa thuận. Một số người cho rằng họ chứng minh rằng ly hôn không có nghĩa là gia đình tan vỡ mà tình yêu sẽ thay đổi hình thái. Điều này rất có lý. Tôi từng nghĩ rằng ly hôn có nghĩa là không bao giờ nói chuyện với nhau nữa, nhưng giờ tôi thấy họ vẫn có thể chung sống tốt vì con cái, điều đó được coi là tiến bộ. Sau khi Phùng Thiệu Phong đưa con đến trường, Triệu Lệ Dĩnh đã đến đón con. Cảnh tượng này thực sự rất ấm lòng. Hãy tưởng tượng cảnh bạn đang ngồi trên xe của mẹ và đi về nhà. Có thể bé không hiểu rằng mặc dù bố mẹ đã ly thân nhưng tình yêu thương mà họ dành cho bé vẫn không hề giảm sút. Câu chuyện này cho chúng ta thấy rằng ly hôn không nhất quan trọng nằm ở cách bạn xử lý nó. Nếu mọi người đều có thể hợp tác như Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vì con cái thì đó sẽ là lựa chọn tốt. Tôi từng nghĩ rằng ly hôn giống như một chiếc bát vỡ không bao giờ có thể ghép lại được. Bây giờ có vẻ như mặc dù chiếc bát đã vỡ, các mảnh vỡ có thể được ghép lại thành một hình dạng mới. Có thể trông đẹp hơn chiếc bát ban đầu. Tất nhiên, điều này không có nghĩa là chúng tôi khuyến khích mọi người ly hôn. Suy cho cùng, sống tốt mới là cách đúng đắn. Tôi chỉ muốn nói rằng, nếu thực sự đến nước này, đừng chỉ tập trung vào việc tranh cãi, hãy nghĩ đến con cái của bạn, hãy học hỏi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, biết đâu bạn có thể tìm ra cách mới để hòa hợp với họ. Nhìn vào con đường họ đi, chúng thực sự khác biệt. Triệu Lệ Dĩnh chọn tiếp tục nỗ lực phát triển sự nghiệp, trong khi Phùng Thiệu Phong. Hai người đưa ra những lựa chọn khác nhau, nhưng thái độ của họ đều tốt. Ít nhất thì họ không từ bỏ chính mình, cũng không để mình rơi vào vũng lầy của quá khứ. Ly hôn là sự kết thúc nhưng cũng là sự khởi đầu của một cuộc sống mới. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, việc ly hôn đã mang lại cho cô nhiều tự do và cơ hội hơn. Đối với Phùng Thiệu Phong, có thể anh sẽ chọn cách thực tế hơn để tận hưởng hạnh phúc bình thường. Câu chuyện của họ cũng làm tôi nhớ đến nhiều người xung quanh tôi. Ngay cả khi cặp đôi ly hôn, con cái vẫn là trách nhiệm chung của cả hai bên. Chỉ cần trong lòng có tình yêu thương, con cái sẽ không thiếu sự chăm sóc của cha mẹ. Hơn nữa, sau khi ly hôn, người ta không nhất thiết phải đau khổ. Ngược lại, đôi khi nó có thể giúp mọi người biết rõ hơn họ muốn gì. Tuy nhiên, đặc biệt là cảnh Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đưa con đến bệnh viện. Nhìn thấy họ sống hòa thuận với nhau thực sự khiến tôi thấy ấm lòng. Chúng ta vẫn thường nói rằng hôn nhân là chuyện giữa hai người, nhưng khi bạn có con, hôn nhân trở thành chuyện của cả gia đình. Mặc dù đã ly thân nhưng họ vẫn là cha mẹ tốt của con cái. Mỗi lần nhìn thấy họ như vậy, tôi lại cảm thấy rằng dù họ có xa cách về mặt địa lý thì tấm lòng họ vẫn ở đó, đặc biệt là tình yêu họ dành cho con cái, tình yêu đó sẽ không bao giờ